Dự án tuyến đường Tây Thăng Long là dự án trọng điểm của thành phố Hà Nội, được quy hoạch và phê duyệt triển khai hơn 10 năm nay. Dự án là tuyến đường hướng tâm theo Đông Tây, kết nối trung tâm Hà Nội đến khu đô thị Sơn Tây, và các đô thị tại 5 quận huyện cũ của Hà Nội, gồm Tây Hồ, Bắc Từ Liêm, Đan Phượng, Phúc Thọ. Nay là các phường, như là Xuân Đỉnh, Đông Ngạc, Thượng Cát, các xã, như là Ô Diên, Đan Phượng, và từ đây kéo lên Sơn Tây. Đường Tây Thăng Long gồm 5 đoạn thi công, gồm đoạn 1, dài 2,1 km, từ đường Võ Chí Công đến Phạm Văn Đồng, xuyên qua khu đô thị Tây Hồ Tây, đã hoàn thành và đưa vào sử dụng. Đoạn 2, dài 3,2 km, từ Phạm Văn Đồng thuộc vành đai 3, đến đường Văn Tiến Dũng, đang tiếp tục triển khai thi công và đã nhiều lần thay đổi tiến độ, theo tiến độ dự kiến mới sẽ thông xe kỹ thuật vào quý 2 năm 2026. Nội dung chính là quay về đoạn này, hiện đoạn này vẫn vướng mặt bằng thuộc phường Cổ Nhuế cũ, nay là phường Đông Ngạc. Đoạn 3, dài khoảng 3 km, từ đường Văn Tiến Dũng đến nút giao với đường vành đai 3.5, thuộc phường Thượng Cát, đã hoàn thành và đưa vào sử dụng. Đoạn 4, dài 4,9 km, từ nút giao với đường vành đai 3.5 đến đường vành đai 4, cũng đang được triển khai thi công, dự kiến năm 2027 hoàn thành và đưa vào khai thác. Đoạn 5, dài 20 km từ vành đai 4 đến thị xã Sơn Tây, đoạn này đã lên kế hoạch dự án, tuy nhiên chưa biết thời điểm nào triển khai. Ở video này chủ yếu nói về đoạn 2, từ đường Phạm Văn Đồng đến đường Văn Tiến Dũng, thuộc địa bàn quận Bắc Từ Liêm cũ, nay là hai phường, Đông Ngạc và Thượng Cát. Tại nút giao đường vành đai 3 Phạm Văn Đồng với trục Tây Thăng Long sẽ triển khai hầm chui. Dự án có chiều dài khoảng 800 mét, tổng mức đầu tư hơn 1.000 tỷ đồng, dự kiến khởi công năm 2026. Và cũng tại vị trí hầm chui này, đoạn 2 trục Tây Thăng Long đang vướng mặt bằng khoảng 400 mét, còn 404 hộ trên tổng 454 hộ dân cần tiếp tục giải phóng mặt bằng. Theo ghi nhận, đoạn này vướng mặt bằng từ lúc khởi công dự án, tức là từ ngày 15 tháng 12 năm 2019 đến nay. Như vậy, là đã 7 năm nếu tính theo số năm, còn tính tròn thì là 6 năm, đoạn này vẫn chưa giải phóng được mặt bằng, và chính quyền thì chuyển đổi mô hình, từ 3 cấp sang 2 cấp. Hiện thực tế, khu vực này còn vướng hơn 400 hộ dân thuộc phường Cổ Nhuế cũ, nay là phường Đông Ngạc. Trước đó, hồi tháng 3 năm 2025, Ban Thường vụ Quận ủy Bắc Từ Liêm cũ đã thống nhất chủ trương sử dụng quỹ đất tại 3 vị trí, gồm khu 4,35 ha phường Liên Mạc, khu 2,1 ha phường Minh Khai và khu 2,55 ha phường Phúc Diễn, với tổng diện tích hơn 24.000 m² đất để bố trí tái định cư cho các hộ thuộc dự án. Tuy nhiên, sau khi sắp xếp đơn vị hành chính và vận hành mô hình tổ chức chính quyền địa phương 2 cấp, các khu đất nêu trên nằm ngoài địa giới hành chính phường Đông Ngạc. Để có cơ sở triển khai các bước tiếp theo, và đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng phần diện tích đất ở còn lại, phường Đông Ngạc đề xuất thành phố Hà Nội chấp thuận bố trí tái định cư tại khu đất 4,35 ha Liên Mạc nay thuộc phường Thượng Cát, bao gồm cả phần diện tích thuộc quỹ đất 20% của dự án. Đồng thời chấp thuận bố trí tái định cư khoảng hơn 8.800 m², đối với diện tích còn thiếu so với nhu cầu của dự án vào khu 2,55 ha phường Phúc Diễn nay thuộc phường Phú Diễn. Việc hoàn thiện đại lộ Tây Thăng Long sẽ tạo ra cú hích lớn thu hút đầu tư và thúc đẩy các hoạt động kinh tế, thương mại, dịch vụ của thành phố. Đại lộ Tây Thăng Long không chỉ là tuyến giao thông thông thường, mà còn là dự án trọng điểm có ý nghĩa chiến lược trong việc phát triển kinh tế, xã hội và đô thị của Hà Nội. Do đó, việc chậm khép kín toàn bộ tuyến đường sẽ khiến cho nguồn lực đầu tư không phát huy được hiệu quả, đồng thời kìm hãm sự phát triển của các địa phương nơi tuyến đường này đi qua. Trước thực trạng nêu trên, hàng trăm hộ dân mong ngóng, và trông chờ chính quyền phường Đông Ngạc thúc đẩy nhanh tiến trình giải phóng mặt bằng, đảm bảo tiến độ thông xe cho đại lộ nghìn tỷ Tây Thăng Long vào quý 2 2026. Quý vị và các bạn nghĩ sao? Hãy để lại bình luận bên dưới video. Và cũng đừng quên bấm thích video để ủng hộ kênh. Đây là nguyên nhân khiến đoạn dự án thuộc đoạn 2 của trục đại lộ Tây Thăng Long này bị treo nhiều năm nay, thậm chí khiến cả tuyến đường từ Tây Hồ đến đường Văn Tiến Dũng chiều dài hơn 5 km cũng chưa thể thông suốt. Ở thời điểm hiện tại, đoạn 2 trục Tây Thăng Long này, từ đường Phạm Văn Nghị khu vực gần cầu sông Nhuệ, đến nút giao với đường Phạm Văn Đồng còn tắc giải phóng mặt bằng, là nhà của hàng trăm hộ dân kể trên. Còn từ nút giao với đường Văn Tiến Dũng, khu liên cơ quận Bắc Từ Liêm cũ đến đường Phạm Văn Nghị khu gần cầu sông Nhuệ đã cơ bản hoàn thành, như quý vị và các bạn nhìn thấy trên hình. Trục đường Tây Thăng Long theo quy hoạch là trục giao thông chính kết nối thông suốt giữa khu vực Tây Hồ Tây và khu đô thị Sơn Tây. Trục đường có chiều dài 33 km, đoạn từ vành đai 2 đến vành đai 4 có chiều rộng 60 m, gồm 10 làn xe, còn đoạn từ vành đai 4 đến Sơn Tây có chiều rộng là 40 m.
Trong đó, đoạn từ đường vành đai 3 Phạm Văn Đồng đến đường Văn Tiến Dũng phường Đông Ngạc mới, có chiều dài 3,2 km, tổng mức đầu tư gần 1.500 tỷ đồng, là đoạn tuyến trung tâm thành phố Hà Nội. Sau khi hoàn thành, tuyến đường này có ý nghĩa hết sức quan trọng, như là kết nối giao thông chiến lược từ khu vực Tây Hồ Tây với khu đô thị Sơn Tây, rút ngắn thời gian di chuyển. Kết nối 5 tuyến vành đai gồm 2, 3, 2.5, 3.5 và 4. Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội cho khu vực phía Tây thủ đô. Tạo động lực phát triển cho các dự án bất động sản dọc tuyến. Nếu video này mang lại nhiều thông tin cho quý vị và các bạn, cũng như giới bất động sản, thì đừng tiếc gì mà không bấm thích video và đăng ký kênh Hồ Sơ TV. Ngoài ra, hãy bấm nhận tất cả các thông báo để đón nhận những video mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo.